trong tâm lý học Tây phương á, thì người ta nói đến cái sợ như là một cái xúc cảm mạnh, một cái emotion. Và người ta nói rằng khi mà mình có chuẩn bị thì mình sẽ không có bị cái xúc cảm mạnh đó nó đè bẹp, nó lôi kéo. Khi mà chúng ta biết rằng ngoài trời rất lạnh và chúng ta chuẩn bị trước á, thì khi mở cửa ra chúng ta không có ngạc nhiên và chúng ta ít bị cảm. Nhưng mà nếu chúng ta không biết rằng ngoài trời lạnh và chúng ta ra mà nó lạnh một cách đột ngột như vậy thì chúng ta có thể bị ngạc nhiên, chúng ta có thể bị cảm rất dễ dàng. Cái sự khác nhau là chỗ chúng ta có chuẩn bị hay không. Khi một người đi săn gấu, đi vào rừng, thì người đó chuẩn bị gặp những con gấu. Khi một người đi săn gấu ở trong rừng thì người đó chuẩn bị gặp những con gấu. Khi một người đi săn cọp ở trong rừng thì chuẩn bị gặp những con cọp. Và vì vậy cho nên khi mà họ gặp gấu và gặp cọp họ không có sợ như là chúng ta, những người đi chơi trong rừng. Chúng ta đi chơi trong rừng tự nhiên gặp con gấu và chúng ta sợ hãi quá là tại vì chúng ta không có chuẩn bị. Có thể là người thợ săn cũng hơi sợ. Sợ gì? Sợ mình bắn không trúng. Nhưng tương đối cái sợ của người thợ săn nó không có lớn bằng cái sợ của người không phải thợ săn. Tại vì chúng ta không có chờ đợi có con cọp, không có chuẩn bị tinh thần để gặp cọp hay là gặp gấu, cho nên khi mà chúng ta gặp thì chúng ta hoảng hồn lên, chúng ta sợ. Vì vậy cho nên chuẩn bị tâm lý rất là quan trọng. Vô thường quán là một pháp quán cho chúng ta thấy rằng cái gì cũng có thể xảy ra hết. Tại vì chúng ta sống mà chúng ta nghĩ rằng tai nạn xe hơi và bệnh căng xe nó chỉ xảy ra cho người khác thôi, nó không có thể nào xảy ra cho mình được. Chúng ta nghĩ như vậy. Và khi mà nó xảy ra cho mình thì nói đâu được, đâu phải, mình không có chấp nhận được sự thật. Nhưng mà sự thật là những cái đó có thể xảy ra cho bất cứ ai trong chúng ta. Thì khi mà chúng ta, trước hết là chúng ta khi mà thực tập vô thường quán thì chúng ta thấy rằng cái tai nạn kia nó có thể xảy ra cho mình nữa. Và ban đầu thì mình có cảm tưởng là mình sống trong một thế giới đầy những cái bất trắc. Người thương mình hôm nay người thương mình hôm nay có thể ngày mai không thương nữa. Cái công ăn việc làm ngày hôm nay ngày mai có thể không còn nữa. Cái sức khỏe của mình hôm nay có thể ngày mai không còn nữa. Chúng ta ban đầu chúng ta có cảm giác là bất trắc, feeling of insecurity. Nhưng mà sự thật tiếp xúc với sự thật nó đem tới nhiều lợi lạc. Chúng ta sống sâu sắc những cái giây phút trong hiện tại. Trước hết
Cái cảm tưởng là sống trong cái sự bất trắc á, làm cho chúng ta cảm thấy không có thoải mái. Khi mà thi sĩ Victor Hugo mất đứa con gái lớn, như cô ta tên là Leopoldine, thì là ông đau khổ lắm. Ông rút lui về miền quê ở Villequier, và ông không có thấy trời thấy đất gì nữa hết, và ông tự giam mình trong cái đau khổ của ông. Và trong một bài thơ ông viết tại Villequier, trong thâm tâm ông thì ông rất muốn oán trách Thượng Đế. Ông nói tại sao một cô con gái tươi mát như vậy, mạnh khỏe như vậy, mỹ miều như vậy mà lại có thể chết được. Và ông thấy được, ông tiếp xúc được với cái sự thật vô thường. Nhưng mà ông là người Cơ đốc giáo, thành ra ông tìm sự an ủi trong Cơ đốc giáo. Ông nói rằng lạy Chúa, con trở về với Chúa. Con biết rằng con người là phải tin vào Chúa. Con đem về trả lại cho Chúa những cái mảnh tim rạn nứt của con mà chính Chúa đã chà đạp lên. Je vous porte apaiser ces morceaux de cœur pleins de votre gloire que vous avez brisés. Con biết rằng Chúa sắp đặt mọi cái. Con biết rằng Chúa là nhân từ, là bác ái. Nhưng mà chúng con, người trần mắt thịt, không thể biết được, không thể nào biết được cái hành động của Chúa, cái dự án của Chúa. Thành ra chúng con có cảm tưởng là đi trong ban đêm, không có biết được gì cả. Je viens à vous, Seigneur, confessant que vous êtes bon, clément, indulgent et doux, ô Dieu vivant. Je confesse que vous seul savez ce que vous faites, et que l'homme n'est rien qu'un jonc qui tremble au vent. Con biết rằng chỉ có Chúa mới biết được cái gì Chúa đang làm thôi. Và loài người chẳng qua chỉ là những cái cây sậy mà hễ khi gió thổi qua là nó rung rung lên, không có giá trị gì hết. Con người chẳng qua là cây sậy rất là yếu đuối, và bất cứ một cái cơn gió nào đi ngang qua cũng là rung rẩy, không có giá trị gì cả. Nous ne voyons jamais qu'un seul côté des choses, l'autre plonge dans la nuit, dans un mystère effrayant. L'homme subit le jour sans connaître les causes. Tout ce qu'il voit est court, inutile, effrayant. Loài người chúng con chỉ có thấy được một đầu của sự vật thôi. Còn cái đầu kia của sự vật á, nó chìm đắm trong một màn đêm tối tăm và khủng khiếp. Chúng con không có biết được cái gì nó xảy ra. Con người gánh chịu những cái thảm họa mà không biết được cái nguyên do của nó. Tất cả những cái gì con người tiếp xúc và thấy đều ngắn ngủi, đều vô thường, đều mong manh. Ông nói như vậy.
Tức là thi sĩ Victor Hugo không phải là người đạo buộc, nhưng mà đã tiếp xúc được với cái sự thật vô thường. Và trong đó nó có cái ý niệm phản kháng. Chúa biết hết, mình không có biết gì cả. Mình chỉ biết được một chút ở trên ngọn thôi. Còn bao nhiêu cái còn lại nó nằm ở trong một cái màn bí mật mà chỉ có một mình Chúa biết thôi. Thì trong cái thái độ của người Cơ Đốc á, là trong đau khổ là mình phải tin vào Chúa. Mình biết rằng, mình nghĩ rằng Chúa sắp đặt tất cả mà mình phải vâng lời thôi, mình ráng chịu thôi. Mình chỉ tin tưởng rằng Chúa biết những cái điều Chúa làm. Tại sao? Tại vì cái lý do nào đó mà Chúa bắt con gái mình phải chết như vậy. Mình phải tin rằng Chúa nhân từ, Chúa bác ái, Chúa thương mình. Nhưng mà tại một lý do gì đó tốt cho mình mà Chúa làm như vậy. Đó là đức tin. Nhưng mà khi mà chúng ta đi sang qua đạo buộc thì chúng ta thấy cái cách nhìn nó khác. Chúng ta thấy rằng là đạo buộc giúp cho chúng ta tiếp xúc được với cái thực tại vô thường. Và dầu cái vô thường tính đó nó có thể đem lại cho chúng ta những khổ đau, những lo ngại, nhưng mà đạo buộc nói rằng chúng ta phải tiếp xúc sự thật. Chúng ta phải tiếp xúc với sự thật, can đảm. Cái bệnh sida đó, cái bệnh cancer đó, cái tai nạn rơi đó có thể xảy ra cho chúng ta, chứ không phải là chỉ xảy ra cho những người xung quanh thôi. Thì khi mà chúng ta tiếp nhận cái sự thật đó rồi, đầy đủ rồi, chúng ta sẽ mở ra một cái chân trời mới. Chúng ta sẽ sống một cách tỉnh giác. Chúng ta không coi thường mỗi cái ngày của chúng ta nữa. Mỗi ngày cho chúng ta 24 giờ trở thành một viên ngọc quý. Và chúng ta nguyện sống 24 giờ đó một cách rất là sâu sắc. Mỗi ngày là một tặng phẩm của đất trời. Và mỗi bước chân của chúng ta sẽ bước một cách thảnh thơi. Tại vì chúng ta không có biết rằng chúng ta sẽ chắc chắn có một ngày hôm sau nữa. Vì vậy cho nên cái tiếp xúc với vô thường trước hết nó làm chúng ta mất cái sự an ninh, cái cảm giác an ninh. Mà cảm giác an ninh đó là một cảm giác giả tạo. Chúng ta tin vào sự vật là thường, cho nên cái cảm giác an ninh nó được căn cứ trên cái ý niệm về thường đó. Và đó là vô minh. Bây giờ đây chúng ta thấy được vạn vật vô thường, chúng ta mất đi cái cảm tưởng an ninh đó. Nhưng mà chúng ta học được cái khác, là chúng ta học sống với sự thật. Và chúng ta biết tiếp xúc một cách sâu sắc cái sự sống trong giờ phút hiện tại. Và có thể là trong vòng một ngày thôi, tiếp xúc với vô thường và sống sâu sắc với là sự sống trong ngày đó, và chúng ta có thể sống nhiều hơn 100 năm trong cái sự vô minh, trong cái cảm tưởng có an ninh. Chúng ta sống với cái ảo tưởng an ninh cho đến khi chúng ta có một tai nạn, người thương của chúng ta chết hay chính chúng ta chết. Rồi chúng ta thấy rằng cái cảm giác an ninh đó nó đã kéo dài 10 năm hay 20 năm. Nhưng mà chúng ta không có thực sự sống. Tại vì đó là một cái ảo giác. Chúng ta đã để cho thời gian đi qua một cách rất là mau chóng, rất là oan uổng. Chúng ta đã đạp phá, đã dẫm nát lên trên cái đời của chúng ta. Và chúng ta nghĩ rằng sự vật là thường. Cho nên 20 năm qua nó đi như là một giấc mộng. Bây giờ tiếp xúc tới vô thường, chúng ta mất cái cảm giác an ninh đó. Nhưng mà cái mất đó là tốt, là tại vì an ninh đó là một an ninh giả tạo. Chúng ta ngồi trên một trái bom nổ chậm mà chúng ta không biết. Bây giờ chúng ta biết rằng chúng ta đang ngồi trên một chiếc bom nổ chậm, chúng ta đứng dậy. Và chúng ta biết rằng cái giờ phút hiện tại là quan trọng. Chúng ta được tặng một ngày 24 giờ với nắng, với trời, với mây, với bạn, với thầy. Thì trên cái ý thức về vô thường đó, chúng ta sống xứng đáng, chúng ta sống sâu sắc 24 giờ đồng hồ đó. Và chỉ có cái cách thức đó, chỉ có cách sống đó, chỉ có cái thái độ đó mới trả lời được với vô thường thôi.
Chỉ có cái cách thức sống đó mới trả lời được cho cái cảm tưởng bất trắc mà thôi. Nếu người ta hỏi các vị theo đạo Bụt, thực tập theo đạo Bụt, thì quý vị tiếp xử, quý vị đối xử với cái sự bất trắc như thế nào? Thì chúng ta trả lời rằng là chúng tôi đối xử bằng cách sống cho thật sâu sắc những giây phút của đời sống chúng tôi. Và nếu mà tôi sống được như vậy, tôi chăm sóc người tôi thương trong ngày hôm nay, thì nếu mà ngày mai người tôi thương mất đi thì tôi sẽ không hối hận. Còn nếu không, tôi sẽ hối hận suốt đời. Là tại vì tôi có cảm ảo tưởng về thương, cho nên tôi tưởng rằng người thương của tôi sẽ còn đó suốt đời, cho nên tôi không có thèm chăm sóc. Tôi nói khi nào chăm cũng được, và tôi chưa bao giờ chăm sóc đàng hoàng cả. Nhưng mà nếu tôi có ý thức về vô thường thì tôi sẽ không có đợi tới ngày mai. Tôi sẽ nói, tôi sẽ làm, tôi sẽ suy nghĩ, tôi sẽ chăm sóc, tôi sẽ làm cho người đó có hạnh phúc ngày hôm nay. Và đó là cái lời dạy của đạo Bụt trước cái vấn đề bất trắc, trước cái vấn đề insecurity. Không phải là để lo lắng, mà để sống cho thật đàng hoàng ở giây phút hiện tại. Và nếu tôi đã sống được như vậy, và tôi đã giúp anh sống được như vậy trong ngày hiện tại, là tôi đã làm cái tối đa của tôi rồi. Và tôi sẽ không còn gì để hối tiếc nếu cái vô thường nó sẽ đến. Đó là cái tuệ giác của đạo Bụt. Chứ không phải là tiếp xúc với vô thường chỉ để có sợ hãi và bất an. Cái sợ hãi đó, sợ bất an đó có thể có lúc đầu để đánh tan đi cái ảo giác về thường và về ngã. Nó làm cho sự sống không có mặt. Bây giờ đây, cái sự tiếp xúc với vô thường, vô ngã, nó giúp cho chúng ta tiếp xúc thực tế, sâu sắc với sự sống, và làm cho sự sống có mặt.